Rồi dính mỗi cả nhà, hai anh em đi chơi. Em nó thả mấy con mồi bên kia, em bên đây. Tàn thì cũng đẹp lắm, tàn rất là đẹp. Ôi Linh, chào anh em Linh. Hết sức lâu mới đi chơi. Linh cái này nó bận, nó làm công chuyện này, nó ít đi. Quá êm. Nay mồi này, nay lồng đẹp. Bye.